The Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Phương thính đại đức tạng thịnh, vì thứ pháp hồi cấp nhất thiết chúng sanh, thiên chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như á liêu sanh tư ly vô đạt lạc, tốc chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đan Thô Su Che Do Ye Ơ La Hơ Đi Sa Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Đà Đa Ya A Ra Ha Đê Tam Miêu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, Bái chế hoàn chế nan giáo yu, wo jin jian wen de shou chi, yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, thưa Hòa Thượng Kiên Hóa, quý sư cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, sư phụ sang人, 各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。Slide 194, tấm 194. Talking about Buddha lands. Okay. Buddha lands are pure lands. Buddha lands are lands of where the Buddhas created through the cultivation. Cái Phật độ là cái mà chư Phật tạo ra trong cái công phu của họ. What happens is, before becoming Buddhas, they have to go through the Bodhisattva stages. Họ phải qua, trước khi thành Phật, họ phải qua giai đoạn tu Bồ Tát. So through those phases, when they reach a certain level of Bodhisattvas, these Bodhisattvas begin to form their own Buddha lands. Tới một trình độ nào đó rồi, các vị Bồ Tát cao, trình độ cao, thì họ bắt đầu tạo ra cái Phật độ của họ. This is what Amitabha Buddha did when he was a bhikshu cultivating, and so he wanted to create his Buddha land in a certain way. That's how it was done. Giống như ngài Pháp Tạng tỳ kheo, lúc mà tu đó, trước khi thành Phật, trước khi thành Đức Phật A Di Đà thì ngài tu. Ngài mới phát cái nguyện, ngài muốn là trong khi mà ngài thành Phật á, cái Phật độ ngài sẽ ra như vậy. Thành trong cái thời gian tu đó là ngài bỏ thì giờ ra, thầy tu để tạo ra cái Phật độ như vậy. So during that time, his cultivation, he put forth efforts to cultivate so that he can ultimately have that kind of Buddha land when he becomes a Buddha. Is that clear? Ai thắc mắc gì không?
Yes. At what stage were you started? I don't remember anymore. It's it had to be at around ground bodhisattvas. For a layperson, Yeah, the ground bodhisattvas are the enlightened stages of Mahayana, and I remember vaguely. I don't remember the details anymore, but a long time ago I read about this. It says around the 5th or 7th ground bodhisattva. That's when they start creating the creation of the own Pureland. Câu hỏi là trình độ nào? Thì nói tôi không nhớ nữa. Lúc trước tôi đọc cái này lâu rồi, rất lâu rồi. Thì có phần nói cái chỗ này. Lúc mà đọc kinh Hoa Nghiêm cách đây lâu rồi, cách đây 7-8 năm rồi kinh Hoa Nghiêm thì ngài Tiên Nói có giảng về cái chuyện này. Thì ngài nói đại khái là có thể là ngũ địa hoặc là thất địa cỡ đó. Thì họ bắt đầu họ tạo cái trình độ của họ, họ tạo cái thế giới của họ. Sau khi họ thành Phật, cái thế giới được hoàn toàn tạo thành. Chẳng như cái thế giới mà cõi Ta Bà này là ngài Thích Ca Mâu Ni tạo ra cái cõi như vậy. So for example, outside our world were created by Shakyamuni Buddha when he was cultivating. He wanted his Buddhaland to be like this. He has this kind of configuration. Ngài muốn tạo cái Phật địa này, cái Phật độ này, cõi Ta Bà này như thế nào? What does it look like? The Buddhaland also called a world system. Cái Phật độ cũng thể gọi là một cái thế giới. Okay. At the center you have the Mount Sumeru. Actually, it's more than a world system. Let me clarify for you. It's not a world. It's a combination. It's a system of world systems. Anyway, so this something, a building block of the Buddhaland is called a world system. Buddhaland has many world systems. Cái Phật độ nó có nhiều cái thế giới. Okay. Cái thế giới là giống như cái viên gạch mà xây cái Phật độ vậy đó. So for each world system, mỗi cái thế giới, at the center you find Mount Sumeru. Trung tâm, trung điểm là có cái núi Tu Di, which means wonderfully high, gọi là diệu cao, made up of the four jewels, and cái núi đó được xây bằng bốn cái bảo, tứ bảo. What are those four jewels? Anyone know? Có ai biết cái núi Tu Di nó bằng là báu gì không? Anyone? No one knows? Too hot for you today, huh? So you can't think. Này nóng quá chắc suy nghĩ không được. Yeah, gold, silver, lapis lazuli, and crystal. Kim tức là bằng vàng, kim ngân bằng bạc, với lời thủy tinh, với lời lapis lazuli là gì tôi không biết, lưu ly, 4 cái là báu đó. Okay. And then it has a moon and a sun. Rồi có một cái mặt trăng, có mặt trời. So for example, for this particular Mount Sumeru, which hopefully one day when Ước opens his spiritual eye, he can see that and he can describe it to us. Take a picture maybe. Remember to do that, huh? Đứa nào ông Ước bằng tu, ông mở cái thiên nhãn ông ra, thì ông thấy được cái này thì nó nói dặn ông phải chụp cái hình để mà cho chúng mình thấy. You need to see it with your spiritual eye. Okay? Phải dùng thần thông mới thấy được cái này. Thì đại khái nó có núi Tu Di. So the Mount Sumeru at the center, at midpoint, Mount Sumeru is about 80,000 yojanas high, tall. And at midpoint of Mount Sumeru, you will find the moon. For example, the moon you see there is about midway of Mount Sumeru. Chẳng như mặt trăng mình có đó, mình thấy mặt trăng mà buổi tối mình thấy nó là một nửa ngang lưng của cái núi Tu Di. And then the moon, the sun is about at the top, the peak of the Mount Sumeru. Mặt trời là cao nhất, là cái đỉnh của núi Tu Di. So far so good. This is how the world system is configured. Okay? Cái thế giới nó như vậy, có mặt trăng, mặt trời với có tứ châu. So you also have the four continents.
one in each direction. Rồi xung quanh là có 4 cái châu mỗi hướng có một cái châu, đông nam tây bắc có một cái châu. Alright? Any questions so far? So on the eastern continent, it's called Purva Videha, superior body. Cái châu mà bên phía đông đó, gọi là cái how come I don't have a Vietnamese here for that continent. Trong bên phía đông có một cái châu. The western continent you also have the eastern continent, their inhabitants have gorgeous bodies and they're about 8 elbows tall and live to be 250 years. Phía đông này, người dân chúng ở đó, trong vùng đó cao 5 cái cùi chỏ, với là sống 250 năm. The western continent is called Aparagodaniya. It's cattle goods. They use cattle as goods, and so it's named for its animals. Humans are about 16 elbows tall and live to be 500 years. Ở cái chỗ đó, phía tây thì cái châu phía tây là dùng trâu bò để làm của. Mấy người ta cao 15 cái cùi chỏ, với là sống 500 năm. Southern continent, where we are, cái phía nam châu là chỗ mình ở đó, Diêm Phu Đề, so it's called Jambudvipa. Has its name is so named because it has a superior goal. Tại vì Diêm Phù Đề, tại vì cái tên của một cái loại vàng rất là quý. Okay, and this gold here is there's a tree, there's a there's a tree that has a tree sap that flows in the water. And the sap turns sand and stone into gold. Okay. Có cái cây trong cái Nam Phù Đề của mình có cái châu này mình có một cái loại cây mà có cái sap là mình cắt cái cây nó chảy, cái nước nó chảy ra gọi là cái gì? Hả? Cây mũ, đúng rồi, biết, các bạn này biết mà. Mấy chuyện là bà biết hết. Mũ nó chảy ra, nó chảy xuống nước, nó gặp mấy cái cát, cái đá, nó biến nước cát cái đá thành vàng nó đẹp hơn vàng mình có bây giờ nữa. This gold is better than the gold you mine or you refine from the earth. Cái loại vàng này còn quý hơn vàng mình có bây giờ nữa. Okay, and here the humans are 3.5 elbows tall and live to be less than 100 years. Ở đây chúng sanh khoảng chừng 3.5 cái cùi chỏ cao 3.5, sống dưới 100 năm. So I don't have a direct translation measure for elbows, but if you look at 3.5 elbows for us, which is about on the average, we are about 5.8 inches tall, right? Women about 5.8, men are about 5'9", 5'10", so in that range. So you see, at least for Americans, Asians, we're a little bit taller than you guys, I think. That's why I didn't bother finding a direct definition for elbow. I would save Danny some time because I put him through a lot of work. I gave him and his sister a lot of work. So I saved them time. Usually I would ask them, find for me what's the definition for elbow, okay? How long it is. But today I skipped that. Yeah, elbow. Chou. Yeah, how long it is? No. This is. I think this refers to the Buddha's elbow. But that since we have definition here, for us it's about 3.5 elbows tall for us right now. So that's how you can extrapolate. All right. And the northern continent, Uttarakuru, cái châu ở phía bắc, means superior place, cái chỗ mà thắng xứ. Much better than the other three continents combined. Hơn cả mấy cái châu kia.
People are a lot taller and live to be 1,000 years. Very famous here. Cái châu mà ở vì cái xứ tứ thiên hà này á, thì cái châu mà Bắc Châu là chỗ tốt nhất. They're very happy. Ở cái Bắc Châu này họ rất có nhiều khoái lạc. Southern continent residents have a lot more sufferings than southern. This is why the southern continent residents are very happy. They don't cultivate at all. Bên Bắc Châu này họ sung sướng lắm. Thành ra vì cái sung sướng như vậy thành họ không có ai tu hết á. That's why in northern continent there's no Buddhism at all in northern continent. Bắc Châu không có Phật giáo, không ai tu hết á. Buddhism only exists because there are people who cultivate it. No one cultivates at all in northern continent. You have to use a spiritual eye to see. This is spiritual configuration of the worlds. This is why we talk about it, because it gives you an incentive for those of you who are curious to open your eyes and look for yourself. Ông Hoài ở chỗ nào tôi nghe này tôi không hiểu nữa, tôi nói đương nhiên không hiểu rồi. Mấy chỗ này là phải dùng cái thiên nhãn mới thấy được. Thầy nói cái này để cái gì là gọi là kích thích quý vị để mà tu, cố gắng mà tu để mở thiên nhãn ra thì thấy được. Right, Jasmine? Then you can tell all your nephews and nieces about it. You say, "Oh boy, you don't know where I've been." All right. So now, all four continents are surrounded by steel mountains that surround a great ocean. Okay, so the four continents, the world system is this. Okay, cái thế giới như vậy này là có cái núi Tu Di. First of all, the world system has a Mount Sumeru. Mount Sumeru is about this shape. Taller at the top and narrower at the bottom. Yeah, it flares out like that. Okay, made of the four gems. Núi Tu Di nó từ nhỏ, ở dưới nó nhỏ, lúc nó lên cao nó to ra. Okay, nó làm bằng bốn tứ bảo. Got that, Jasmine? Don't forget this now. It will be a test tomorrow. Okay, and then on each side of Mount Sumeru you have four continents in each direction. Bốn phương của cái núi Tu Di, xung quanh núi Tu Di là có tứ châu. Outside, all the four continents are surrounded by a great ocean, the fragrant seas they call it. Yeah. Thì xung quanh cái tứ châu đó có gọi là hương hải. And the outside of the great fragrant seas, you see the iron steel mountains encircling the great ocean. Okay, so that's the structure of a world system. Xung quanh cái tứ châu á, ngoài đó thì có cái đại hải gọi là hương hải, nó bao vây cái đó. So, ngoài cái lớp ở ngoài cuối cùng hết là có mấy cái Thiết Vi Sơn, dãy núi Thiết Vi, nó bao vây cái đại hương hải. Okay, that's one world system. Đó là một thế giới. Is it clear? Okay, now don't ask me why it's the case. You have to ask Ước. He'll confirm it for you because I don't know. That's all I know. This is what all the Buddhist books refer to. Tất cả những sách về Phật giáo đều nói như vậy, không phải là tôi chế ra. Quý vị không tin cứ mở mắt ra sẽ thấy. Okay? I know it's me a while before text opens his eyes, but you know, you never know. You never know. Something to look forward to. Okay. It's even better than going to the movies, let me tell you. You open your eyes. All right, any questions? No questions? Yes. Mở được ngũ nhãn hả? Tôi chưa mở thành tôi không biết sao mà tu được hết. She asked, how do I open my five eyes? I haven't opened my five eyes yet, so I don't know how to teach you. I can only teach you what I know. Tôi chỉ dạy cái gì tôi biết thôi. Tôi đâu biết thì tôi dạy được. Okay. All right. Anyone else? Tự nhiên nó sẽ mở, tu từ từ tự động. Khi mình tu, mình có định lực, tự động mình từ từ mình sẽ mở. Mở rồi mới nó biết lại nữa.
So I said, it's a natural thing. If you develop samadhi power, naturally, you eventually will open your five eyes. It's a matter of time. In fact, she opened hers already, and they got shut again. That's all. It's no big deal. I mean, it's natural. Everyone can open the five eyes. Ai cũng mở được cái ngũ nhãn hết á. Đều cái đó cái chuyện tự nhiên. Mình không cần tham chuyện đó. You don't need to be greedy for it. When it happens, it happens. You don't even need to resist it even. Mình không cần cản trở nó mở rồi nó đóng lại, nó mở nó đóng đều. So you open them and you shut them down, you open them and you get shut down, you open them and you get shut down again. So it's very natural. Okay? Mở ra đóng là rất thường xuyên. Làm cái gì mà lo. Okay. Yes. What about that suit that you were reading inverted? Is it like hanging instead of standing on something? No, it plugs straight into the it's the center of the world system. But it's bigger at the top. Yeah, it's bigger at the top. It's top heavy. Yes. So the system is that, do they exist physically or is it spiritually? Spiritually. So we, for example, we are part of the Jambudvipa. Where we are right now, what we call Earth, is part of Jambudvipa. So the other continent does not necessarily mean they physically exist like Earth. Of course, they also exist, but not at the physical level you're talking about. We're talking about physical level, you're probably referring to the wavelengths. What we define as physical here for us is within the bandwidth of waves that we can see, right? The reason we can't see the other is that they are at a different bandwidth. We can't see them. Because in some of the externalist followings, they also have a world, and that's different. So Yeah, their world is from their hallucinations. Yes. that's exactly my point. So how Yeah. can we tell it from a hallucination and You should trust the Buddha's words, not trust mine or the externalists. This is from the Buddha's teaching, not from mine. This is recorded in the Sutra lectures. Thì cái này hỏi cặn kẽ, hỏi là cái đó là thiệt hay là giả hay là tâm linh hay là thật sự. Tôi nói là cái đó thật sự chứ. Vấn đề cái này họ nói nó thật nó khác những cái lời người ngoại đạo ta giảng cái thế giới nó khác. Thì lý do người đoàn ngoại đạo ta giảng thế giới khác là tại vì cái thế giới họ thấy đó họ thấy tầm bậy. Họ thấy sai. Thành ra tôi nói không nên tin lời họ mà cũng nên tin lời tôi, phải nên tin lời mà Phật dạy đó. Phật cái này là Phật dạy trong kinh điển đó, chứ không phải tôi bịa ra. Okay. So what you're doing right now, I'm imparting literary wisdom to you. Tôi đang truyền cái vị, đang san sẻ với cái vị những cái mà đều giáo lý của Phật dạy. Từ từ cái vị tu sẽ thấy những cái chuyện này. So when you cultivate, eventually you see these things. You affirm these things. Okay? Don't try to understand. Just hear about it, and then eventually you see for yourself. Eventually, like a few more 100 lifetimes, like Jasmine's case, and eventually you see it for yourself. But at least you need to plant the seeds right now. I'm piquing your curiosity, so eventually when you see it, you find out that Master Yung Hua did not pull your legs, like 1,000 lifetimes ago. Một ngàn kiếp sau khi quý vị mở mà thấy mấy cái này mình chứng nhận mấy cái này mới biết là thầy Vịnh Hóa một ngàn kiếp trước không có bịp quý vị. Okay? Yes. So the Buddha had multiple voices. Yeah, I'm coming to that. Okay? All right. Any other questions? I know that Roberta, is kind of hard for Roberta to believe it because you need something more concrete. But tough luck, kid. You don't open your eyes, nothing I can do about it. Có đệ tử tôi nó muốn thấy, bà muốn thấy cái gì cụ thể bà mới tin được. Thôi bà khó phát cái lòng tin, nó ráng mà chịu. Theo con suy nghĩ thầy, giả tỷ mà được cái nhãn
Không có đâu. She says if you open your eyes, you're close to Buddhahood. Còn xa lắm. Cái thần thông nó có cái trình độ nó rất là nhiều. Thần thông ngoại đạo nó có trình độ của họ, thần thông của một cái chàng như cái nhị thiền nó có thần thông của nhị thiền, có thể nhìn được qua xa nó thôi. Tam thiền nhìn xa hơn một tí, tứ thiền nhìn xa hơn một tí, càng ngày nó càng xa, càng ngày nó có cái công lực nó càng cao. Cái thần thông của Phật là vô tận, còn thần thông của mình có hạn chế. I explained to her spiritual powers have different levels, and it depends on your samadhi level and your blessings. And but we all limited. Our spiritual powers are all limited. Only the Buddha has limitless spiritual powers. All right? Anyone else? But spiritual power is no big deal. Even you have spiritual power, you're still very far from Buddhahood. Okay. That's why, see what happens is these externalists have spiritual power, they can see a partial picture, so they describe their world accordingly. Chẳng như bên ngoài đạo, người ta có thần thông, ta mở ra ta thấy được cái thế giới, một phần của cái thế giới, thì họ mới diễn tả thế giới của họ. This is what Danny referred to, his externalist teachers. Dạng ông Danny, ông có mấy cái thầy ngoại đạo đó. So he described to Danny what they saw, and they say, this is how the world looks like. Thì họ thấy, but they don't realize that what they see is only part of the entire picture. And they fill in the blanks sometimes. Okay. Họ mấy ngoại đạo, họ có thần thông mà thấy được một phần thôi. Thành chỉ cái gì mà họ cần họ chế thêm. Okay. What happens here, what we're describing to you here is from the Buddha's spiritual penetration. Cái mà đang diễn tả cái gì đây, cái thế giới này là do mắt của Phật, nhãn quan của Phật mà nhìn. Thành rất là chính xác. It's very accurate. Okay? Even more accurate than Ước heavenly eye, if it ever opens it. Còn có thể rõ hơn là cái nhãn quan của ông Ước nữa, nếu khi mà ông mở ra nữa. Okay? So you can trust this description. Okay, anyone else? Ai thắc mắc gì không? Right. 195. Okay. So that configuration there is called a small world system. Thì cái mình nói là tứ châu với biển, với có núi xung quanh đó, với núi Tu Di đó là gọi là một cái tiểu thế giới. Okay. We are all lit or illuminated by the moon and the sun. Thì cái tiểu thế giới này, trong thế giới mình ở đây là nó được sáng bằng nhờ mặt trăng với mặt trời. And of course, PG&E. Đương nhiên phải có nhận mấy cái nhà máy làm điện nữa. Okay. All right. So that small world system is also known as one set of four continents under heaven. Thì cái mà tiểu thế giới đó cũng thể gọi là tứ thiên hà. You will be hearing a lot about this. You keep on referring to the four continents under heaven. This is what they're referring to. Is it clear? Quý vị đọc kinh Phật giáo sẽ có gặp cái nhiều ta nói cái chữ tứ thiên hà, cái nghĩa là vậy đó. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes? So the heavens in this world system are for all the worlds in this world system, not just our world? So actually, the small world system is those continents up to and including the first dhyana, heaven. Thì ra cái tứ thiên hạ là có cái hồi nãy tôi mới nói đó, rồi nó tất cả đó với thêm cái sơ thiền, cái cõi sơ thiền. Wait, hang on. We're talking one small world system first. Okay. Building blocks. Mình đang xây từ từ cái thế giới từ từ, cái Phật độ từ từ. Đầu tiên có cái tiểu thiên hạ là tứ thiên hạ. Tiểu thế giới, xin lỗi. Tiểu thế giới là có tứ thiên hạ với là cái sơ thiền. So basically a small world system consists of the four continents under heaven and first dhyana, heavens. Is that clear?
Nghe rõ không? Okay. Don't worry about it. You won't get it. You know, at first I was turned off to, but eventually you get used to it. Don't try to understand too much. Okay. So 1,000 small world system is called a small thousand world system. 1.000 của cái tiểu thiên hạ gọi là một tiểu thiên hạ, một tiểu thế giới. 1.000 của tiểu thế giới gọi là một thiên thế giới. Okay. And then you take another 1,000 of this 1,000 world system. It's called the middle 1,000 world system. Rồi 1.000 của tiểu thiên thế giới nó thành gọi là một trung thiên thế giới. And then you take 1,000 on top of the 1,000 of the middle 1,000 world system. It's called a great 1,000 world system. Rồi lấy 1.000 của cái trung thiên thế giới nó thành gọi là đại thiên thế giới. That is a Pureland. Okay, so the Pureland has a lot of world systems. Thành ra cái Phật độ nó có nhiều cái thế giới. Okay, what does it mean to you? The Milky Way is one Pureland. That's our entire world. Is it the Milky Way where we are right now? Our galaxy? It's basically 1,000 great 1,000 world is basically a Pureland, which is basically our Milky Way. Okay. Chẳng hạn như what's galaxy in Vietnamese? Hả? Ngân hàng hả? Ngân hàng. No, that's the name I think of the galaxy. Cái ngân hà, cái chỗ cái thế giới mình mà cái chỗ mà cái ngân hà mà mấy khoa học gia ta đã khám phá là ánh sáng nó dội lại đó. With it nó divine, nó gửi ánh sáng đi, ánh sáng khi ra ngoài hết tất khắp ngoài cái biên giới của cái Phật độ này thì ánh sáng nó bị dội lại. Nó biết là cái bởi vì họ biết là cái Phật độ mình nó ở chỗ nào, cái ranh giới chỗ nào bằng cách đó. Anyway, thì cái Phật độ mình gọi là tam thiên đại thiên thế giới. So each Pureland is basically a configuration of 3,000 great 1,000 worlds. That's a lot of continents, lots of heavens. Rất nhiều là tứ thiên hạ, rất nhiều là thiên. So for example, there are a lot of first dhyana heavens. There are a lot of second desire heavens, for example. Lots of chakras. Chẳng hạn như một trong Phật độ như cõi Ta Bà này có rất nhiều đế thích. Cái đế thích mình biết ở đây chỉ là một trong của 100 triệu cái đế thích trong cái cõi Phật độ này thôi. Nó nhiều như vậy đó. Okay. Are you getting dizzy here? Quý vị thấy nói nhiều quá, quý vị thấy nó chóng mặt chưa? Don't worry. Yes. One small world. That's only one world system, not even a small world system yet. One world. The 4 continents and so on. And the stars, and the sun, the moon. Okay, thành ra cái thế giới nó nhiều lắm. Cái ngân hà, cái mà mình có cái ngân hà mình thấy ngoài trong ngoài cõi vũ trụ đó, nó có nhiều cái thế giới như vậy, có rất nhiều quả đất. Okay, so it'll be a while before mankind can discover the rest of the Saha world. Thành cái cõi người mình á còn lâu lắm mới khám phá được tất cả cái phạm vi của cái cõi Phật độ của mình, cõi Ta Bà mình. Okay. Cheapest way to do it is you develop your spiritual powers. You can travel as easily and see for yourself. Dễ nhất muốn khám phá ra
là mà mở cái thần thông mình ra, mình tự động mình bay, mình nhìn, mình thấy được hết. Okay. Alright. Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Of course. Của Di has a question. Không phải trí huệ, thần thông phải là trí huệ, thần thông là định lực, chứ không phải trí huệ. Nói tôi thấy thôi đâu. Ta nói ta biết mình làm cái gì? Tại mình chưa thấy được thôi. Ta nói trước để mình khuyến khích mình tu thôi. Mình đang tu đấy, từ từ mình sẽ mở. Không cần. Cái quan trọng là không phải là mình muốn ngay bây giờ. Khi nào nó mở thì nó mở, chứ đừng có thèm nữa, đừng có tham nữa. Cái quan trọng nhất không có tham, chứ không phải là lúc mở. Khi mà nói mở như vậy tôi làm lơ, tại tôi lịch sự, tại lâu lâu mới tới một lần tôi lịch sự, tôi không dám chửi quá. Đừng có tham. Lúc nào nó mở tự động nó sẽ mở, mình không cần tham, mình chắc chắn mình sẽ có. Tôi cam đoan quý vị sẽ có hết. Đừng thèm tham đó. Cái quan trọng mới không tham đó, nó mở còn lẹ hơn nữa. Còn tham nó mở chậm lắm, mình sẽ mất nữa. So I said, what I'm stressing here is not so much spiritual powers. It's about the fact that you will eventually have all these spiritual powers. So there's no need to be greedy for them. It's a natural evolution. They will happen. Nothing you have to be greedy for. Actually, if you're not greedy for them, then you have them a lot quicker. All right? Anyone else? 196. Next slide. Okay. So the text says, passing through hundreds of thousands of millions of Buddha lands to the west. Qua phương Tây cách 10 vạn ức cõi Phật. Okay. Buddhism uses a lot of multiples of 10. Bên Phật giáo thường dùng cái số 10. Số 10 là cái số đặc biệt của bên Phật giáo. They symbolize the 10 servants, the 10 afflictions. Tượng trưng cho cái thập sự, 10 cái sứ giả, 10 cái phiền não của mình. Okay. Or and the concept of multiplying by 10 in numerology in Chinese, bên văn hóa người Trung Hoa thì có cái dùng cái chấm 10 để mà nhân lên, dùng cái số 10 nhân lên. And you pass through so many billions of Buddha lands to the west, meaning you surpass. It symbolizes you have to surpass limitless afflictions. Tại sao dùng gọi là cách Tây phương 10 vạn ức cõi Phật? Nó tượng trưng rằng mình muốn tới cõi đó, mình phải vượt qua vô tận cái phiền não. How do you surpass limitless affliction? Làm sao quý vị vượt qua vô tận phiền não được? Hỏi ngược lại đi, tại sao quý vị còn ở đây mà không qua bên kia? Let me reverse the question, rephrase the question. How come you still here? That's because you have too many afflictions. Lý do mình còn ở đây tại mình có nhiều phiền não này. Đúng không? Okay. What's an example, one affliction? Chẳng như có một cái là phiền não mà không biết quý vị có không? How about gluttony? Tham ăn. I see 2 or 3 hands. The rest of you are above gluttony.
right? Not Danny, of course. Danny, no way. I don't like food. No one likes food, right? Gluttony. Okay, raise your hand. I want to see who's glutton. Almost everyone, except for Amy. Routine is not Routine's problem. Huh? Gluttony? Greedy for food. Tan chư. Tan chư. 你没有那个问题，对不对？不是问题哈。Okay. One right there makes it very difficult to be reborn to Western bliss Pureland. Tham ăn khó mà được vãng sanh Tây phương cực lạc. Okay. So in other words, you're so far away because we have so many afflictions. We don't have enough blessings to overcome those afflictions yet. Lý do mình còn cách xa như vậy tại mình còn quá nhiều phiền não đi, chưa đủ phước để mà diệt trừ những cái phiền não đó. Okay? Yes, question. Thắc mắc gì? So when your mind becomes pure, nếu quý vị lúc mà quý vị diệt những phiền não, nó tâm mình thanh tịnh rồi á, okay. That's when you make it to the Western bliss Pureland. Nếu tâm quý vị mà hoàn toàn thanh tịnh sẽ được sanh cõi Tây phương cực lạc, đó là tam đoan. That's another. Today I'm recording one obvious fact. If you purify your mind, you can be reborn in Western bliss Pureland. You don't need to recite the Buddha's name anymore. Then we say, what? Why you were teaching us now? I want to recite the Buddha's name because I want to be reborn. No, if you really purify your mind, you don't need to recite the Buddha's name anymore. Thành ra nếu như quý vị mà thanh tịnh được cái tâm của mình thì không cần niệm Phật nữa, chắc chắn sẽ vãng sanh được. Đó là một phương pháp khác, hoàn toàn không tốn tiền gì hết. It's very cheap. All you need to do is purify your mind. That's it. It's that simple. Rất dễ. Ai làm cũng được hết. Chỉ cần thanh tịnh cái tâm mình thôi. The bhikshu ni look at it. Oh, that sounds good. Sư cô ni sư ngồi trước này nói, nghe cái ngon lành quá ha, dễ quá. Mình thích làm cái đó thử. Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì không? Đó là ngài Pháp Tạng Bồ Tát tỳ kheo làm đó. Ngài thanh tịnh. Ngài dùng 48 đại nguyện của ngài để thanh tịnh cái tâm của ngài. So the question is, how do you purify your mind? You purify your mind like you did, or like the Dharma store bhikshu did, by cultivating his 48 great vows. Tại ngài Pháp Tạng tỳ kheo ngài dùng cái 48 đại nguyện của ngài để mà thanh tịnh cái tâm của ngài. Easy. You only have to practice 48 great vows like Amitabha Buddha. You can also purify your mind just like he did. Nó dễ lắm. Quý vị chỉ cần thanh tịnh cái tâm mình bằng cách là dạng như bước trước như ngài Pháp Tạng tỳ kheo đó. Mình tu 48 cái hành nguyện đó là mình sẽ thanh tịnh được. Rất dễ dàng. It's very easy. Okay? Hỏi ngân ngay được không? Dễ mà, cái gì đâu. Very easy to do. Anyone can do it. It's no secret. Okay? Quý vị để ý như vậy, cái Phật giáo mình không có giấu nghề nghe. Ngài A Di Đà khi mà thành công rồi nói bây giờ cái pháp tu là như vậy, nó quý vị làm gì sẽ được như tôi vậy đó. That's what Amitabha Buddha did. He says, I got here today because I went through that path called 48 great vows. You do it, you can get there as well. Okay? What about Medicine Master Buddha? 12 great vows. You can do it that way as well. Những ngài Dược sư Lưu Ly Phật, Dược sư Phật, ngài có 12 đại nguyện. Nó ít hơn ngài A Di Đà một tí. So you have 12 great vows instead of 48 great vows. Fewer number of vows to worry about. Nó nhẹ hơn. Cũng thành phần được như thường, cũng thanh tịnh được cái tâm mình được như thường. Yeah. Question is, how come
So how come there's a difference in the number of vows? Some has more, some have less. Okay. Nhiều người ta siêng, nhiều người lười hơn. I said, some of them are more lazy, some of them are more vigorous. Là tôi đùa nghe, Phật cho tôi chứ không phải là tôi dám chửi là Phật lười đâu. I'm kidding, of course, you know that. I wouldn't dare badmouth the Buddhas. That would be a first. Why? Why are there different number of vows? Tại sao số ít số nhiều nó khác nhau? Routine, 为什么？有的时候是发的愿是发的比较少，有的时候是发的愿是比较多，为什么？我想是很怕自己发的愿太大的时候自己实现不了，所以发一个。对。So 如果是你是要发愿的时候，你会发比较少了，对不对？我不想发太大了，怕我完成不了。对。要量自己的力。有道理。OK， 不会成佛。Hỏi đệ tử tôi, hỏi bà vậy đó, tại sao mà bà biết tại sao mà lúc mà phát nguyện ít, lúc phát nguyện nhiều khác nhau, phát nhiều như vậy. Bà nói là tôi không biết là tại sao cho tôi thì tôi nghĩ rằng là nhiều khi khi phát nguyện cần lớn chừng nào, cần nhiều chừng nào thì cần lâu mới thành Phật hơn. Này tôi hỏi ngược lại bà, hỏi như vậy đối với bà khi bà phát nguyện ít không phải không? Nó đúng rồi, tôi phát nguyện vừa thôi, tại vừa đủ sức chứ không tôi mình đuối sức phiền đó. Đồng ý không? Tôi nói đúng. Như vậy sẽ không bao giờ thành Phật hết. So I ask her, how's my Chinese, Amy? Is it yeah. Huh? She taught me Chinese, yeah. Tôi hỏi tiếng Tàu, hỏi thầy giáo tôi là tiếng Tàu tôi ra sao? Nó có tốt không? Nó tốt, cô nói tốt. Tôi nói tại tôi nói thầy nói dở được, tại tôi dạy tiếng Tàu cho thầy mà. What I asked routine is that how come there are fewer vows versus more vows? And she says, when you make more vows, the bigger the vows, the longer it takes to accomplish them. So it takes you a lot longer before you become a Buddha. So I asked her, if it were you were to have to make vows, do you make fewer vows, correct? She said, yes, I will make fewer vows, and vows that are reasonable so that I can accomplish them in time to become a Buddha. I said, very good, it makes sense. It's common sense. But unfortunately, you never become a Buddha that way. Okay? Còn nghĩ ít với nhiều là không bao giờ thành Phật hết. If you still think in terms of fewer or more, you never become a Buddha. Yes? Let's get down to the middle of the Just enough, right? You want to make sure you just do the minimum. Yeah. Make sure you meet all the engineering requirements, and that's good enough, right? How about 3. So he says, so text proposes 3. Ông học trò này ông nói là mình làm vừa đủ thôi. Tôi đề nghị là mình phát 3 cái nguyện là đủ rồi. At least 4. I think at least 4. Usually I go the minimum is at least 4. Tôi đề nghị cái vị ít nhất là 4 cái. 4 cái nào? 4 very simple ones. 4 cái nguyện rất là giản dị. Yes, Jasmine, what are those 4? You don't know? Huh? The year I spent with you still don't know? 6 months. Hỏi 4 đại nguyện nào? Có ai biết không? Quả Ngân, 4 đại nguyện nào? Nha. Đương nhiên Quả Ngân biết, sao không biết? Làm giàu nè. I said, what are the 4? I said, well, you probably know. I said, you get rich first.
Sao? Đại nguyện nào? Phải cần ít nhất là 4 cái, không thể nào hơn, không thể nào ít hơn 4 cái. I'm suggesting to you minimum is 4, not 3. Okay, I'm correcting you text for your sake. Tôi sửa cho ông này biết là ít nhất phải 4 cái. 4 cái nào? I know, hả? Từ bi hỷ xả. I say kindness, compassion, renunciation, and joy. Yes? Make sense? Okay, cũng được. Đó là 4. That's a good 4. Okay. Còn Ngân thì sao? Okay, vigorous. Okay. Gần với Phật. Draw near the Buddha. Giỏi. Okay. What else? He says, make sure the Buddha vows not to abandon me. Cái đó không tính, cái đó phải tính lại. Không được. No. Nguyện của mình chứ không phải nguyện của Phật. This is your vow, not the Buddha's vow. Okay. Back up. Okay. Mới 2 cái là hết hơi rồi. They say, she runs out of juice after 2. Look at how tough it is. See, this is to prove a point. Nó không dễ như quý vị tưởng đâu. Phát cái nguyện không là phát không ra nữa. Không biết phát cái gì nữa bây giờ nữa. Don't you know what vow to make? See how far we are from Buddhahood. Quý vị thấy mình xa Phật, cái Phật quả dễ sợ. Mình không biết cái nguyện của phát nữa. Okay? At least, ít nhất phải nghĩ tới chẳng như mình đẹp gái, mình giỏi là đủ rồi, không? Okay, what are the 4? I recommend these 4. 1, you all know it already, but you forgot. Biết rồi mà cứ quên hoài. Number 1, 众生无边誓愿度. Chúng sanh vô biên thề nguyện độ. Phản não vô biên vô量誓愿đoạn. Phiền não vô lượng thề nguyện đoạn. Does it ring a bell, Jasmine? Pháp mẫn vô量什么？法门无量誓愿学。Pháp môn vô tận, vô chi. I vow to, the Dharma doors are limitless, I vow to learn them all. Phổ đạo vô sang, sư nguyện成. Phật đạo vô thượng, thề nguyện thành. 4 cái. Is it clear? Yes. You do it like that, you purify your mind. Làm như vậy, tu pháp đó sẽ thanh tịnh cái tâm của mình. Okay? Right. Afflictions are boundless. I save to sever them. Dharma doors are limitless, inexhaustible. I vow to learn them all. And the Buddha way is unsurpassed. I vow to accomplish it. All those 4. This is what the people who take refuge with the Triple Jewel are supposed to make the vow. Những cái người quy với Tam Bảo làm cái nguyện này. Or those who do the evening ceremony, and they will make that vow every single night. Những cái người mà quý sư cô mà làm lễ công phu tối đó, là mỗi đêm làm cái nguyện đó, và làm 4 cái nguyện đó, phát 4 cái nguyện đó. Ok, mấy sư cô này làm mỗi ngày, làm cả năm rồi, ở đây làm cả năm rồi vẫn không biết là cái đó là thanh tịnh cái tâm của mình. See, the Bhikshunis have been here for over a year now and been doing evening ceremony for over a year. They didn't realize that that's what they're doing, making vows to purify their mind. Okay, any questions? Okay. We're going back to Ru Ching's point. Okay.
right now you still see it as being able to accomplish it. Okay, but when you make these vows, though, it's not about the numbers. Thì bây giờ nói mình nhìn đó, mình coi giống như là mình ngại về cái số lượng của nó, mình ngại cái hạn chế của nó. But you should not be thinking that way. Không nên suy nghĩ như vậy. Không nên nghĩ nhiều, không nên suy nghĩ ít, nghĩ là ít. Don't think of it as too many or too few. Okay. That's why the question of why 12 versus 48 is refers to the fact. Thành cái câu hỏi mà nói tại sao 12 đại nguyện thay vì 48 đại nguyện, là tại vì mình muốn phát cái nguyện để mình giúp một cái loại độ một cái loại chúng sanh đó. You make these, let's say 12 vows, great vows like Medicine Master Buddha did, or you make the 48 great vows like Amitabha Buddha did, because you want to create a Pureland specifically to cross over that group of people you vow to save. To just like thành ra họ làm phát cái đại nguyện đó để họ tạo một cái môi trường để họ độ những người chúng sanh đó, cái loại chúng sanh đó. So for example, at a very small scale, a relatively smaller scale, chẳng hạn như mình nói cái phương diện nhỏ hơn, cái chùa này chúng mình ở đây, chẳng hạn cái chùa này, for example, our small temple right here, okay, is created so that we can help teach a certain set of people. Cái chùa này nó có được tồn tại ngày hôm nay á, okay, là tại vì có một cái nguyện mà tạo cái môi trường để cho giúp đỡ những cái một loại chúng sanh nào đó. Okay. What are those living beings? Quý vị biết những người chúng sanh đó là ai không? Besides Bồ Dín and Chin Chang and so on. Chẳng những cái chúng sanh đó ngoài ra kỹ sư với là nha sĩ còn có ai nữa không? Phước Từ, she says, yeah, I'm included. Yeah, I'm in here. And sư cô Phước Từ nó là cô ở trong đó. Okay. Phước Từ says she's included in that group. Okay. Who else? Okay. So basically, for example, the temple that we're creating, we're trying to build is a temple for cultivators. Cái chùa này mình xây lên để mình giúp những người muốn tu. Not just any cultivators, không phải chỉ riêng những người muốn tu đâu nha. Not just any kind of cultivators. Be clear about it. Phải rõ ràng như vậy, không phải bất cứ ai đâu. Ai mà không muốn tu. Who does not want to cultivate? Danny doesn't want to cultivate. Hey Joseph, you don't want to cultivate, right? Raise your hand. Raise your hand, boy. No cultivation. Right? We're the same. Okay, no cultivation. No cultivation. See? Okay. It's not for just any cultivation. Cultivations. Nghe rõ như vậy. Hey, let's be very clear about it. Okay? Không phải bất cứ người nào đâu, tu cũng tu đâu. Okay? What are those cultivators? Cultivators who want to be reborn in the Western Bliss Pureland, muốn vãng sanh cực độ, cực lạc. That's one group. Okay? Anyone wants to be reborn to the Pureland? Ai muốn được vãng sanh? See, most of you. Routine. 举手. 不用说. Just 举手. Hey, Joseph, raise your hand, boy. See, he's the only exception here. Okay? Ai muốn vãng sanh đúng không? You all want to be reborn in the Western Bliss Pureland, right? Okay, then this is your temple. Quý vị muốn vãng sanh, đây là cái chùa quý vị. Is it clear? Anyone who wants to be reborn in Western Bliss Pureland, this is your temple. Người nào muốn vãng sanh, đây là cái chùa của họ. Okay?
Another group, một nhóm khác nữa. The people who want to end birth and death. Những người muốn liễu sanh tử, học cái pháp để liễu sanh tử. That's what we're teaching. That's what we're cultivating. A transcendental Dharma for you to end birth and death. It's designed for that purpose. Cái môi trường này chúng tôi tạo ra để truyền quý vị, phải tạo cái môi trường để quý vị tu cái pháp liễu sanh tử, cái pháp xuất thế. All right? Those are the two major requirements. That's it. All right? And of course, there's one more, but to help people who cannot make it, to plant the seeds for future lives. Có người khác bắt đầu dị nghị, tôi nói thầy gì mà đòi hỏi quá, tôi nói thì có cái trường hợp thứ ba, những người mà muốn trồng cái nhân để sau này họ được giải thoát. So the third one is those of you who are not blessed enough, plant the seeds to be liberated down the road. That's the third group. Cái nhóm thứ ba là nhóm đó là mình chưa đủ sức liễu sanh tử cái kiếp này, mà trường hợp mình không vãng sanh được á, thì mình trồng cái nhân để trong tương lai mình được giải thoát. Yes. Attaining at least fourth stage. At least fourth stage. At least fourth stage. You don't put it in birth and death in the first or second. No, you don't. Not even eventually. Eventually, yeah, but not this lifetime. Ông hỏi là cái wouldn't be bad, would be pretty damn good, pretty remarkable. Ông nói là cái liễu sanh tử là sao? Cái liễu sanh tử là ít nhất tứ quả là trở lên. Ông hỏi về sơ quả, nhị quả, tam quả hay sao? Vẫn chưa liễu sanh tử. Ông hỏi về trong tương lai sẽ liễu sanh tử. Thì mình muốn kiếp này. The reason we want it right now because we want to end suffering. Mình muốn liễu sanh tử để mình muốn diệt khổ và đắc lạc ngay lập tức. We want to end suffering and attain bliss immediately this lifetime. We're not willing to wait. I don't know about you, I'm not willing to wait. Tôi không biết cái vì sao tôi muốn đợi. To me, nothing is more important in life than that. That's the minimum you have to shoot for. Ý nghĩa cuộc đời đối với tôi là liễu sanh tử. Không có gì quan trọng cái đó. Những cái mà cái kia toàn là phụ thuộc hết. Okay? Any questions? Yeah. So often I have thoughts of desire and love. So I know it makes me realize I'm pretty far from ending birth and death. So if every day I see those thoughts arise and I put an end to them, does it bring me closer to birth and death? Có chứ? Okay, next. Ai yu的思想，讲起来。All right. Anyone else? Có ai thắc mắc gì nữa không? Tâm thanh tịnh là cái tâm gì? She asked if some people who purify their mind,
they don't recite the Buddha's name. Are they still with the Buddhas? I asking her, what is that pure mind that you're describing? Your pure mind is different. Her pure mind is different from my pure mind. Definition. Cái tâm thanh tịnh của cô là cái tâm gì vậy? Tâm thanh tịnh. She says, purifying mind is a mind that no matter what the circumstances are, whether they're favorable or unfavorable, you don't give rise to a thought about it. You buy that? Vì nghĩ như vậy không? Đồng ý như vậy không? No. Sư cô Phước Từ không đồng ý. Venerable Phước Từ disagrees. Không đồng ý chỗ nào? She says, you may be fooled because actually you think that you are not right. No thought arises. Actually, you being fooled. And she says that cô nhắc lại phần cuối tôi mới nói, tôi quên nè. She says as long as you still can see the pure mind, then your mind not pure yet. Okay, what do you think? Cái vị nghĩ sao?
replied, she elaborated on her point. She's basing her point on the Amitabha Sutra, and it's basically guarding your six sense organs and not go outside to chase after externals. Okay. Đó vẫn chưa. Hai người trả lời hai cái trình độ nó khác nhau. The two answers are given from different levels. Therefore, that's why you have to listen carefully, understand where they're coming from. Nghe được trả lời như vậy, cái câu hỏi, cái câu trả lời như vậy là dựa cái trình độ mỗi người, thì mình nghe cho kỹ càng. Sư cô Phước Từ trả lời một cái trình độ khác, sư cô Như Hương trả lời trình độ khác. Because the levels differ, that's why they use different words, and they are not they seem to contradict each other. Actually they're not. Thực ra không có khác biệt nhau nhiều đâu. Okay. At when Phước Từ level, she becomes aware of the fact that quite often the markers as we see them, what has appearances, tend to be illusory. Tới trình độ sư cô Phước Từ, sư cô thấy rằng là cái mà mình thấy được với cái giác quan của mình là thường nó là giả, nó giả tạo. Whereas at the other nun's level, she's concerned about her self-defense. Còn sư cô Như Hương thì đang lo về cái tự thủ, mình đang lo giữ cái thân mình cái đã, mình phải giữ cái tự chủ của mình trước cái đã. Thành ra nó khác, trình độ nó khác. Thiệt ra nó không khác nhau, thiệt ra cái câu nó đều có thể gọi là thanh tịnh tâm được cả. So it's all can be considered to be purifying your mind. But so what do you think? Quý vị nghĩ có đồng ý là không? Quý vị nghĩ sao? Yes? Are you lost? Bị đuối rồi hả? They both work, but I will propose something a lot more simple that cuts through it all. Hai cái phương diện đều đúng. Để tôi đề nghị một cách nhìn nó giản dị hơn, và nó có sự nó phối hợp hết tất cả những cái quan niệm khác nhau. When you purify your mind, mình thanh tịnh hóa, làm cái tâm mình thanh tịnh bằng cách nào? How do you purify your mind? Right? Holding precepts, giữ giới. Ước is very boring. When his wife's around, I hold precepts. Có bà xã tới nghe pháp một cái là tôi giữ giới đàng hoàng lắm. Yes, absolutely, it works, absolutely. Giữ giới được. Okay. That is the most important thing in cultivation. You hold precepts. Ước understands. Cho đó hoàn toàn đúng. Cái mà giả không giả nó cũng không quan trọng nữa cô. Mình giữ giới thôi. Không quan trọng hơn là giả nữa. Hoặc nó quan trọng hơn là cái ngũ quan là chỉ là một cái phương diện nó gọi là nó thô hơn là giữ giới đó. Giữ giới nó bao gồm cái lục quan mình luôn, lục căn mình luôn. Cái đó cũng đúng luôn nữa. Cái đó cũng đúng nữa. Tùy cái trình độ giữ giới. Những cái lời kinh Phật dạy đó là tùy cái trình độ mỗi người. Ok. Cái giữ giới mà tôi đang nói về ông ước cái này đó là trình độ giữ giới là nó còn sâu hơn là cái lục căn này. Ok. Tùy cái trình độ cái chữ đó. Một cái pháp môn nó có nhiều trình độ khác nhau.
Nếu giữ giới tới một trình độ quá cao, nó còn hơn là giữ ngũ căn nữa. Nó bao gồm hết tất cả ngũ căn, lục căn luôn. Anyway, cái chi tiết đó nó không quan trọng. You don't need to, it's not a intellectual debate here. Talking about in general, mình nói về cái tinh thần của tu hành đó. Căn bản đó, là giữ giới. Okay. Giữ giới nó sẽ đưa tới sự kiềm chế được cái lục căn của mình. Cái lục căn mình đó, mình tu đó, nó chưa chắc giúp mình giữ giới được. Muốn giữ kiềm chế lục căn mình đó, theo đem thủ lăng nghiêm á, thì dùng cái đại định thủ lăng nghiêm là tự động giữ được cái lục căn mình ngay lập tức. Mình nhập định một cái mình giữ ngay được lục căn mình không gọi là gọi là cái tâm bất động. Cái tâm nó không bất động, nên khi bất động mà cái tâm nó động một cái là mình sẽ phá giới. Còn cái phá giới nó vừa, cái giữ giới nó có thể giữ giới trong lúc mà động và lúc bất động luôn nữa. Thành nó bao gồm luôn cái lục căn. Okay, so she quoted the Shrangama Sutra. She says, Shrangama Sutra says the Buddha teaches you have to preserve your six sense organs. That's even more important than maintaining precepts. I said, not so. Okay, he's referring to different levels of upholding precepts. You uphold the precepts at the purest level that includes and encompasses controlling your six sense organs. For example, if you use a Shrangama Samadhi, you enter the Samadhi, you are able to control your six sense organs. Your mind doesn't move anymore. However, the moment you exit the Samadhi, your mind will move. Whereas, if you uphold the precepts purely, your mind is unmoving, whether you're in Samadhi or whether you are outside of Samadhi. Your mind still does not move. Okay? But what precepts? Cái giới gì? Too many. Nhiều giới quá. The way you do it, okay, you observe precept by, giữ giới bằng cách nào? Thiểu dục, tri túc. Lessen your desires and no contentment. Whenever you see desires, you try to put an end to them. Thấy được cái dục vọng của mình đó, mình cố gắng mình chặt nó. Cố gắng hoài thì khi nào mình chặt nó thôi, là tâm mình sẽ thanh tịnh. If you can spot your desires, you keep on trying to sever those desires. See through it, put it down. Then your mind is purified. That is keeping precepts. That is to guard your six sense organs. Nếu mình thấy dục vọng mình chặt nó được thì cái tâm mình nó thanh tịnh. Tức lúc đó là mình đang giữ giới. Từ lúc đó mình đang giữ cái lục quan của mình. Định không quan trọng nữa. Không có gì nó có thể làm mình động được nữa. Nothing can make us move. Only desires can make our mind move. Có cái dục vọng nó mới làm tâm mình động được thôi. Yes. Yeah. Not necessarily, not always. An unmoving mind is not necessarily pure.
Cái tâm bất động á với cái tâm thanh tịnh nó khác nhau chỗ nào? Cái tâm thanh tịnh á, cái tâm bất động chưa chắc phải là tâm thanh tịnh. Tâm thanh tịnh là tâm bất động. See, I know you couldn't get that, but that's okay. Just listen carefully. Tâm thanh tịnh là tâm bất động. Tâm bất động không phải là tâm thanh tịnh. No longer moving. Tâm mà thanh tịnh nó cực điểm, nó không có động nữa. Còn cái tâm mà bất động cái cực điểm nó vẫn chưa phải là thanh tịnh như thế. It's irrelevant. All those are words. They don't matter. Toàn là chữ không à. Toàn chữ không, lời về kinh không à. Theo đó tôi sẽ rất khó khăn. Cái giản dị nhất á là mình thấy cái dục vọng mình chặt nó thôi. Làm được không được cái chừng nữa thôi, chứ không phải gì xa xôi hết. You see, Mahayana is not meant to be a philosophical or intellectual discussion. It's about doing. Cái Phật giáo Đại thừa là không phải về cái giáo lý hoặc là về những cái triết lý cao siêu. Có trong đó, it's there. All those profound principles are there. But they all boil down to something you actually do in your life. Những triết lý cao siêu nó có thiệt, nó có sẵn ở đó đó. Thì tất cả những triết lý cao siêu đó nó được gom lại bằng một cái vài cái rất giản dị là mình làm gì trong cuộc đời mình để thực hiện những cái triết lý đó thôi. Đó là Đại thừa. Người ta thưởng lầm Đại thừa, người ta vào đại học, ta học Đại thừa ta để mình đọc hết cuốn sách này cuốn sách khác, đọc cái pháp tạng để mình biết mấy cái giáo lý đó. Cái đó là chỉ biết là cái chữ thôi, chứ vẫn không biết tu những cái chữ đó. So for example, the common wisdom is that you go to universities or go to temples and learn about the principles and learn about the various sutras and shastras. The more you learn, the better off you are. It's erroneous. Because you may know about those words, but you don't know how to implement them in your daily life. So Mahayana, all those principles boils down to this is what you do. You lessen the desires. Tất cả những cái triết lý đó chỉ nói về một cái phần, một cái điểm rất quan trọng thôi. Bớt cái dục đi, thiểu cái dục đi. For example, you say that, ví dụ, you say that I have a 10-year relationship. Tôi có một cái tôi thương với người này 10 năm rồi. Now we're having some problem. Bây giờ có chuyện lục đục. I can't bear to break it because then it would be a waste of time. Then it would be to admit that my last 10 years has been a waste. Tại vì nếu mình bỏ cuộc như vậy là mình chứng nhận rằng mình công nhận rằng là mình 10 năm vừa rồi là mình phí cuộc đời của mình. Is that correct? Đó đúng hay là sai? I smell like some desire somewhere. Nghe cái câu đó nói tôi cái tai nó vĩnh lên, hình như có cái dục ở đó, chỗ nào ở chỗ này mình biết chỗ nào rõ thì có cái dục gì có ở còn ở trong đó, đúng không? Yeah, you see that? Okay, you have any wisdom at all? Say, chop it off. Say, no more 10 years, not even 1 minute. Okay. Khi thấy như vậy, nghe được như vậy, mình hiểu người có trí tuệ tự động sẽ nói là không cần 10 năm, 1 phút mình cũng thèm nữa. Không cần chấp 10 phút nữa. You only need to attach even 10 minutes. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Ai không đồng ý không? It may be personal to some of you. So anyone who dares to disagree with the Dharma Master. Có cái này có vẻ nó hơi có thể liên can đến cuộc đời riêng tư quý vị. Có ai có dám không đồng ý với Pháp Sư ngày hôm nay không? Không rõ nữa hả? Không rõ với sư cô thôi, còn rất rõ với một người này. Tôi chửi. Tôi dạy cả 6 tháng rồi, nói chừng đó thôi mà nhất định không chịu làm. Cuối cùng tôi chửi nó một trận.
Chửi không ngoan ngoài sân. Tôi cười quá trời. Thầy mà thầy nổi giận, thầy nóng vậy, thầy chửi, thầy mắng. Chứ không có giấu đâu. Thầy không có chuyện đó, tới đây thầy nói nhỏ nhỏ con nghe, thầy chửi riêng cho con nghe. Không, thầy chửi tất cả mọi người nghe luôn. Ai muốn nghe được cứ nghe. Nó bỏ một cái nó thăng lên. Điên cái đâu. Phí 6 tháng cuộc đời. Tôi dạy nó 6 tháng rồi, nó như đừng nó nhớ. Một chuyện đó thôi. Mày bỏ đi, mày bỏ đi. Cái này đúng không? Mình bỏ, mình mới còn. Mình không bỏ là mình mất rồi. If you let go, you still have it. When you don't, and you're not willing to let go, that's when you lost it already. Đồng ý không? No one seems to get it. You don't get it. Yeah. Yeah. I'm unmoving. That's what you mean. I'm unmoving. Why do I say if you can let go, then you still have it? You cannot will let go. That's when that means you don't have it. Let me explain to you. Nói cái gì nghe nè. Nói nó hoài mà nó không hiểu. If you're willing to let go, khi mình bỏ nó được á, you have to pay attention here, Amy. It may apply to you someday. If you're willing to let go, okay, then you still have it. Mình sẵn sàng mình xả nó, tức là mình vẫn còn. Meaning what? Meaning that you still have a chance to continue. Mình sẵn sàng xả nó ra, tức mình vẫn còn cơ hội mình tiếp tục như thường. Whereas you are not able to let go, then you lost it already. Ngược lại, nếu mình xả không được thì mình đã mất rồi. Why do I say that? Tại sao mình nói là mất? Because that woman now despises you. You lost her already. Tại cái người đối tượng mình khinh mình, không xứng đáng. Mình mất người ta rồi. Nó dễ sợ như vậy mà không thấy. Ước still doesn't get it. That's okay. Give it time. Thấy dễ sợ. Nó lệch cái tí xíu thôi. Cái chừng nó thôi à. You lack clarity, you will make the wrong choices. Yeah, it reinforces the person's despise for you. Tại vì lúc mình không bỏ được á, mình thiếu sáng suốt, mình làm những cái quyết định và những cái hành động nó thiếu sáng suốt, thì cái người đối tượng mình càng khinh mình hơn nữa. Dễ sợ không? Mà không thấy được cái đó. It takes a lot of clarity of mind to be able to put it down and see through it. Phải có sáng suốt mới mà chặt nó được, mình mới có thể xả nó được. So the moment you see it, you drop it. Thấy được cái dục vọng mình, thả nó một cái, mình vẫn còn. You can see your desire, you can let go, Amy, let go for that money, for the houses. Okay, you have plenty of it. You have a lot more coming. The more you are not willing to let go, the fewer you have coming your way. This is a secret in life. See, it's not hoarding. Cái gì hiểu lầm rồi. Cái gì đừng nghĩ là mình tích tụ, mới tích tụ được, mình thủ nó, đừng làm nó mất, đó là sai. See, the common wisdom is that, like Amy, she said, I make a lot of money. I put it in my bank account. I hire bodyguards
to make sure that no one can steal it from me. Okay? That's the wrong concept. This is what also Jasmine is built upon as well, her MBA training. Okay? I'm telling you. You can hire as many bodyguards you want. You can hire as many lawyers you want. Quý vị có thể mướn bao nhiêu vệ sĩ, bao nhiêu người luật sư, bao nhiêu người để bảo vệ cho quý vị. But when your retribution comes, there's nothing you can do about it. Nghiệp nó tới, mình chết ngắt. Mình gỡ không được, không ai gỡ được cho mình hết. On the other hand, if you don't owe the other person, there's nothing they can do to you. Ngược lại, nếu người ta không nợ mình á, mình không làm gì được mình á. Làm như làm cuối cùng người ta cũng lấy được mình. That's truly self-defense right there. You're worry free. Bớt tính toán. Mình ăn ở đàng hoàng, người ta hại mình không được. Mình chỉ sợ hại người ta hại mình là tại mình ăn ở không đàng hoàng. Mình mới sợ người ta hại thôi. I'm telling you. Yes. You want to learn Vietnamese now, text? Because I just explained something very profound in Vietnamese. I can confirm it with my own experience. Yes. That when the time comes, there's nothing you can do. Nothing you can do. You're meant to lose everything. You're Nothing. going to lose everything. Nothing. Now, you can look back and say, if I don't become this, I don't become that. I'm telling you. It wouldn't matter. I'm telling you. You can hire you invest as much in camera equipment as in accountants and managers and people handlers for yourself, okay, to protect your fame and your reputation and your money. Okay, when the retribution comes, there's nothing you can do. Okay, so on the other hand, if you live a good life, a decent life, okay, you do good, okay, then nothing bad's going to happen to you. And if you don't owe that person anything, there's nothing they can do to steal from you. They can try their best. They can't steal from you. But no matter what happens, something happens that prevents them from stealing from you. You can live with that kind of mindset, then you feel calm and worry-free. Does it make sense or not? Yeah. It minimizes your mental processing. You don't have to sit there and worry about someone who's going to take advantage of you and so on. It's not necessary. Because if you don't owe them, they can't take it from you. Tại vì họ không nợ mình á, mình không nợ họ, không cách gì họ lấy mình được hết. Dễ sợ không? Mình hiểu được cái giáo lý đó, mình sống một đời mình rất là an nhiên tự tại, mình không còn lo gì nữa hết. Nếu mình nợ thì cứ lấy đi. If you understand that principle, you lead your life in the most at ease with self-mastery. Because if you don't owe them, there's nothing they can do to steal from you. They can't take it from you. But if you owe them, there's nothing you can do to stop them from taking it from you. Ngược lại, nếu mà mình nợ người ta, mình không trả cũng được nữa. Trước sau nó cũng tới nó lấy mình. Không có gì mà lo hết. You have nothing to worry about. Any questions, comments? Ai có ý kiến gì không?
Còn phiền não như thương. Tại mình tới cái chỗ mình muốn tu, muốn học cái pháp tu, mà cái pháp nó mình thấy cái pháp nó không thích, hoặc là mình thấy mình tu không có cái khác biệt gì hết đó, thì mình bị phiền não. So she says that it's important to have desire, because if I didn't have any desire at all, then I wouldn't have the desire to come here and cultivate and learn the Dharma. So it's important to have desire. You agree? Quý vị đồng ý như vậy không? Amy, you agree with that? You're hiding. Okay. You agree or not? No? She's right. Đó đúng. Không có cái ham muốn xong mà mình làm được. You don't have desire, how are you going to do it? Right? But desire is that desire different than attachment with attachment? There's a attachment and there's a desire. Can we have desire without attachment? Yes. Right? Yes. So you could have desire, but the attachment is the problem, not the desire is the starting point. Attachment is what comes later. You separate the two, then you have a chance. That's what she doesn't understand yet. It's important to have desires, but once you have the desire, you cannot attach to that desire. It's different. Sư cô vẫn chưa hiểu. Cái dục là một cái quan trọng. Dục là không phải quan trọng không, nó là tự nhiên, nó là thường tình. Cái dục á, mình phải chấp nhận nó. Để cái dục rồi, với cái dục đó nó đem sự chấp trước. Nếu mình tách hai cái như vậy mình mới có cơ hội mình tu được. Mình phải cần có cái dục mình muốn chứ, mình muốn thành Phật chứ, mình muốn tu chứ. Khi mình tu rồi á, sau mình cái muốn đó, mình không thể được cái phiền, làm cái sự chấp trước để mình làm phiền não cho mình. Trong tương lai, ngay cái muốn đó phải chặt nó luôn nữa. Hiện bây giờ còn thô thì phải cần muốn cái đã. Trong tương lai cái muốn nó cũng không được nữa. Tại không có gì đó để mà học hết đó, không có gì để mà tu hết đó. Không có gì để mà muốn hết. Bây giờ cái muốn đó là một cái phương tiện mình dùng để mình tu thôi. Khi tới gần hơn á sẽ được chặt. Thì nó đúng mà cũng là sai. Trình độ thấp á thì đúng, mà trình độ cao thì sai. Cô chọn cái nào? I said, so it's important for you to understand it's getting deeper than and some of you have probably lost already. Is that it's important to get started. You start out with desire. Eventually, as you evolve, you grow into higher levels. That desire is no longer desirable. That too has to be undone. So it depends on which level it is. If you're low level, it's important to have desire. Higher level, you cannot have desires anymore. That's what they call. Why is that they call someone who cultivates and yet does not cultivate. That's what they mean by that. Yeah, they have to deal with their attachments. That's correct. Để cái trình độ cao đó là tu mà không tu. Không còn muốn tu nữa. Chứ không phải không tu đâu, không còn muốn tu. Chỉ tu thôi, không còn muốn nữa. Đó. Okay, any questions? All right.
hơi lý thuyết một tí hả? Giản dị lắm. Cái lý thuyết đó chỉ nói là chung quy nó chỉ cho quay lại nói mình còn thấy cái dục vọng mình chặt nó. Mình còn thấy chỗ nào nó mình chưa chặt được, mình cố gắng chừng nào mình chặt nó được thôi. Okay, so it's very simple. All these things boils down to if you see desire, try to get rid of them. Keep at it until you are able to get rid of it. Then move on. All the Buddhist Mahayana principles, teachings, don't go beyond that. They all boil down to that. Tất cả những triết lý Phật giáo mình chỉ còn chừng đó thôi. Thấy dục vọng chặt nó. Cái chặt hoài, giống như đốn cây, cái đốn hoài chừng nào cây nó rụng thôi. Just like you cut down a tree. I know today we have some volunteers who went out there, including Joseph. Hey, Joseph boy, okay, the tree cutter. Ngày hôm nay có mấy người ra tình nguyện cắt mấy cây ngoài kia, cắt cây như vậy, giống như mình tu vậy. Thành ra sư cô Hằng Lượng nói tại sao mình mướn người ta, mấy ông mẹ tới cơm bên cạnh mướn người ta để ông cắt cây, ông chưa muốn cắt cây cho chùa. Tôi nói không có, để cho học trò ông ra cắt cây, tập cắt cây cho cô em. Tại vì cắt cây như vậy là tượng trưng cho it symbolizes you chopping off your afflictions. I think Ước and Randy didn't realize that's what they were supposed to be doing today, but now you done your work. I remind you that's the meaning of why I let you do that. Actually, Lesson people not supposed to cut trees. Is that right? Yeah, there's a precept against cutting shrubs, and they told me that. So they have to get lay people to do to get that karma. Yeah, you get to be you get to bear the brunt of the cutting of the tree. But anyway, so the cutting of the tree is symbolizes you're supposed to chop off your affliction one branch at a time. Giống hồi nãy họ cắt cây ngoài kia vậy đó, họ cắt từng cành đó, chứ đừng nói chuyện mà tôi muốn làm cái tâm thanh tịnh nha, đừng nói chuyện đó xa vời với tôi. Quý vị muốn chặt cây chặt từng cành cho tôi, rồi nói chuyện. Còn thấy thì lo chặt đấy đã, đừng có nói chuyện thành Phật. Don't tell me about Buddhahood or arhatship yet. If you see desire, you chop it. For now, okay? Không có người nào dám hứa quý vị là tu cái pháp này sẽ thành A La Hán hoặc là thành Bồ Tát hay thành Phật hết đó. Nếu quý vị chỉ lo chặt cây thôi là sẽ thành A La Hán. No one can promise you make it to arhatship this lifetime, or even you become enlightened this lifetime. Okay, no one. But you don't have to worry about that even. You only have to worry about chopping off your afflictions one at a time. That's all you do. Nghe hiểu không? Yeah. Mình chặt cái cây hoài, cứ thấy cái cây đó mình cứ chặt thôi. Mình lấy cái búa mình chặt. Ok? Không phải là chặt xong một cú nó xong đâu. Mình phải chặt nhiều lần lắm. It takes repeated. It takes a lot of repetition. You keep on chopping at it. Okay? That's the idea. That's what you do. You say, "Ooh, this is my affliction. No one should know about this." Yes, question. 怎么样？有问题吗？老师，我想问你一个问题，就是说我们追根究底啊，就是修到最后变成什么都空的时候，那个时候有什么境界？有境界，你成佛了。不错，对不对？成佛不错。就涅槃的。不是的。涅槃最后的就是空的嘛，什么都空了。对。等到那个境界的时候，是很远的，很远。你不必担心，对你来说是很远的。What? No, it's wonderful. 真妙，妙不得了。那个时候就像是那个心经里边讲的，就
不生不灭，不垢不净，不对增不减。对到那种境界的时候，对，变成什么都是空的，什么都很快乐，非常快乐，非常快乐。对，非常快乐。到那种境界的时候，感觉到好像，到那个时候是不是很无聊啊？不是不是不是不是不是。Explain her even before that state. Okay, the state that she gets when she gets reborn in Western Bliss Pureland, that bliss she experiences is far better than anything she experiences so far in her lifetime. I guarantee it. I guarantee you that. Okay. Far, far better. Far better. Okay? And that bliss you experience in Western Bliss Pureland, okay, is nothing compared to the bliss in Nirvana. Okay, any other question? Ai thắc mắc gì nữa không? Okay, yes. Which is higher? Which is higher? Pureland or Nirvana? Really, Nirvana. I would explain that to her. She asked a very good question regarding that. Basically the Nirvana bliss is much better than even the Western Bliss Pureland bliss. Much better. It's no comparison. None whatsoever. Ok, hỏi cái thắc mắc hỏi là như vậy lúc mà thành niết bàn thì không còn gì nữa, không tranh, không tịnh, không sinh, không diệt này nọ thì nó còn gì nữa đâu, có gì mà vui ở trong. Tôi nói cái đó nó khoái lạc, nó tột đỉnh, không có gì hơn nữa được. Ngay mình vãng sanh được coi Tây phương cực lạc này, cái khoái lạc này, cái Tây phương cực lạc á, nó hơn tất cả những khoái lạc mình có ở cuộc đời này. Jasmine, I promise you, you get reborn. It's nothing better than that. All you experience in this world here, nothing compared to it. Những cái khoái lạc mình ở đây đó, không bằng gốc của cái khoái lạc của cực lạc nữa. She objects to my use of the thing. She says what I call bliss and so on should be called happiness. Thì cái nào cũng được đâu sao đâu. Muốn dùng khoái lạc cũng được, muốn dùng hạnh phúc cũng được, tùy. Yeah, từ điển của ai? Từ điển Việt Nam là của người nào viết ha? Coi thử. Ông nào viết ha? Ông gì mà Hồng Uyển đó phải không? Hồi Triều đó phải không? Phải cẩn thận nha. Từ điển là ai biên ra? Có phải Phật không? Có phải là Bồ Tát không? Đúng. Bởi vậy mình mới có từ điển thông thường, có từ điển Phật học. Cô đem trích cái từ điển thông thường ra mà nói với tôi thì tôi không đồng ý. Dùng từ điển Phật học thì tôi có thể đồng ý. Cái thông thường là cái thông vừa cái pháp là pháp thế gian, đâu pháp xuất thế. Mình không nói chuyện pháp xuất thế, nó khác nhau nhiều lắm. Cái hạnh phúc người thế gian biết đó, bên Phật giáo mình gọi là cái gì cô biết không? Muốn biết không? Bất hạnh phúc. Không có gì hạnh phúc ở trong. Họ gọi là hạnh phúc, mình gọi là bất hạnh phúc. Cái từ điển câu gọi hạnh phúc đó, tôi gọi là bất hạnh phúc. Bởi vậy tôi không xài chữ hạnh phúc vì vậy đó. Hạnh phúc là người thế gian ta hiểu chữ hạnh phúc đó, là theo cái hiểu biết của cái từ điển. Nó trật, nó không phải đúng cái quan điểm về cái hạnh phúc bên Phật giáo. Phật giáo mình gọi là khoái lạc. Khoái lơ.
Đó là Phật dạy, chứ không phải tôi dạy. Cô về coi kinh lại cho coi. Rõ ràng, khoái lạc nghe, không có hạnh phúc. Cái hạnh phúc là sau này mấy người trẻ, sau này á, mấy người thầy dịch kinh sau này mới dùng chữ hạnh phúc thôi. Cái đó là trật, không phải hạnh phúc. Tôi phải dịch kinh lại vì vậy đó, dùng trật hết. Không thể nào gọi là hạnh phúc được hết. Hỷ lạc được, khoái lạc được, nhưng đều không được dùng hạnh phúc. Hạnh phúc là sai. Bởi 2 tuần trước sư cô tới nói là thiền hạnh phúc đó, là mình cứ nghe cô học trò tôi là cứ giật coi, lắc đầu qua lắc đầu lại, nó tại sao thiền hạnh phúc được, sao thiền hạnh phúc được, sao có cái chuyện kỳ cục dưới vậy? Thiền gọi là hạnh phúc được, thiền lạc thì có, không có thiền hạnh phúc. Mà cái tuần vừa rồi người ta tới dạy cái thiền hạnh phúc, tôi cam đoan cái cô rằng cái thiền đó phải là thiền của Phật giáo. Cũng cho tới dài như thế. She took exception to my using of happiness, of bliss instead of happiness, because I asked her why. I said because happiness is by definition of dictionary, happiness is what you're describing. I said yes, you're right. The happiness, what I'm describing is what the world calls happiness. But as you see happiness, but actually you cannot use the world dictionary because the bliss is the proper term in Buddhology to describe that state, not happiness. Happiness is actually, if you ask me what happiness really means, it really means unhappiness. What the world calls happy, I call it unhappiness. That's why we in Buddhism we call it bliss, 快乐. Okay, that's why when Amy translated that flyer from the Venerable Bhikshuni from Taiwan, says happy meditation, there's no such of Dharma in Buddhism. Alright, ai thắc mắc gì nữa không? Cô phải cẩn thận, không nên dùng chữ hạnh phúc. Cái hạnh phúc là cái pháp tầm bậy. Không có pháp nào gọi là pháp Phật giáo mà tên là hạnh phúc hết. Họ trật, họ chưa hiểu tu, họ chưa hiểu đạo. I'm being offensive to her. She says lots of temples use the word happy to describe the Dharma. I said they're wrong. So I'm being offensive, being insulting to her. Phải có cái trật pháp nhãn, cái pháp, phải nhìn cái pháp đúng là mình tu. Pháp mà trật thì không nên tu, phải chạy xa nó. Tại mình tu trật một cái mình đọa như người ta. Ta lỗi của mình phải lỗi người ta. I say you have, that's why I keep on going back to this concept of Dharma selecting eye. If you see the wrong Dharma, run away from it. Don't cultivate it. If you cultivate the wrong Dharma, you fall, it's your fault, no one else's. Tu 10 năm cũng vậy thôi à. Tới cũng cái pháp mà trật mình cũng đọa thôi, mình chả có lợi ích gì hết. You can cultivate it for 10 years and you have nothing, you get nothing at all from it. You only plant the causes for you to fall. That's all you do. Pháp luẩn quẩn trong luân hồi. Nhưng đều á, họ có cái dụng của họ. But these dharmas are useful because they attract people like Joseph and Ước, because they are after happiness. Họ quan trọng tại sao? Họ cần những người mà chẳng hạn như họ thu hút được những người như Jasmine hoặc là cô Amy Sơn đó. Họ thích cái pháp hạnh phúc. Rồi khi họ tới học cái pháp hạnh phúc rồi, mình mới giảng họ biết thiệt ra trong Phật giáo trình độ cao hơn tí xíu nó gọi là khoái lạc, chứ không phải là hạnh phúc đâu. Hạnh phúc là cho người thấp lè tè mới gọi là hạnh phúc. Còn người cao hơn tí, người ta gọi đó là khoái lạc. Phải nó có dụng của họ chứ không phải mình nói để mình nói với nhau để mình hiểu, để mình biết phân biệt thôi, chứ không phải là mình nói họ ta là người ta không nên dạy.
ta nói dạy cho có nhiều người, như những người từ Công giáo ta qua, ta biết cái hạnh phúc, ta nói chuyện hạnh phúc ta hiểu được, ta thông cảm được. Để hiểu một thời gian rồi phải chuyển thành khoái lạc chứ không thể hạnh phúc được. Tại cái pháp khoái lạc chứ pháp hạnh phúc. Pháp hạnh phúc là pháp Công giáo. Tại vì như vậy họ biến cái Phật giáo thành Công giáo, thành đạo giáo, chứ không phải là Phật giáo nữa. Cẩn thận chuyện đó, dùng chữ phải cẩn thận. Lời Phật dạy ý nghĩa rất là thâm sâu, không thể dịch một cách hời hợt được. So I say you have to be careful about the terminology you use. Happiness. Many the teachers, Buddhist teachers, even Dalai Lama or whatever he teaches about happiness, I would not teach about happiness. It's only for beginners. Where, let's say you come from Catholicism, where that's what they preach. They say, okay, you cultivate because it makes you happy, it brings happiness to your life. They are right. For that particular Dharma, it's called happiness. There's a value for that in the world. Okay, so some of the Buddhist monks and nuns use the same terminology. Very famous one, as a matter of fact, use the same terminology so that they can help those people bridge them to Buddhism. But once they make it there, okay, then they should help them evolve into something a little bit higher level. That's called bliss. It's no longer happiness. When they're ready, they should be taught about bliss, not happiness. Đó là cái nhiệm vụ người thầy. Lúc mình cần nói hạnh phúc, mình sẽ nói hạnh phúc. Okay? Tôi nói hạnh phúc. You remember the past year you've been here, text, I've used the word happiness at least 2 dozen times already. Okay? You don't use the word happiness much. I don't use it much. But sometimes I look at you, I say, oh, bliss. I mean happiness for text. Okay? Happiness for Jasmine. Happiness for Joseph. Ice cream for Joseph. Okay? But when Joseph becomes a little bit older and wiser, and wire, okay, and more a better boy, okay, then I teach Joseph about bliss. Right now I teach him about happiness and ice cream. Như con nít vậy. Tôi hỏi ông này, nói là ông tới tôi bị xài chữ hạnh phúc, tôi xài rất ít. Tôi nói là tôi cười, tôi nói lâu tôi gặp ông, tôi nhìn mặt ông, tôi nói về cái pháp hạnh phúc. Bây giờ tôi không nói pháp hạnh phúc, tôi nói chuyện khoái lạc, tại trình độ ông đã lên rồi. Những đứa con nít vậy, tôi dạy đứa con nít, cái thằng nhỏ đó, tôi cho nó ăn cà rem, tôi đùa, tôi chơi giỡn với nó, tôi là làm bậy với nó, ok? Tại nó chỉ hiểu chừng nó thôi. Khi trình độ nó lớn hơn rồi thì tôi sẽ dạy nó về cái khoái lạc, tôi không dạy hạnh phúc nữa. Tùy cái trình độ, đừng có lầm chuyện đó. Okay, any questions, comments? Yes. Absolutely not. The opposites, actually. Sự thật là vậy đó. Cái sự thật á, cái hạnh phúc á, mà trong từ điển nói đó với cái khoái lạc mình hoàn toàn nó ngược nhau. Nó không có liên quan gì với nhau hết. Okay, time is up. We went through about 7 slides the last 2 hours. Hai tiếng vừa rồi mình nói chuyện tâm phào không, giảng được có 3 tấm thôi. So it'll take me at least 2 years to go through the sutra at the rate we're going. Phải cần 2 năm mới giảng xong cái bộ kinh này. No, it's important. It's not about the slides. It's about clarifying your misinterpretation. Thiệt ra tôi nói đùa thôi, chứ còn cái chuyện nhiều ít nó không quan trọng. Quan trọng nhất là mình bàn tán cái giáo lý để mình hiểu cái chỗ mình nó không rõ thôi. Mình soi sáng những chỗ mình không rõ. Cái đó nó quan trọng nhất, chứ không phải là vấn đề nhiều, vấn đề thời gian. Hay là nhiều hay là ít. Không có nhiều, không có ít, không có lâu, cũng không có sớm. Okay? There's no many nor few. There's no fast, there's no slow. All right. Any other questions? Yeah, có người thắc mắc. Không có thắc mắc. Okay.
Ok, Lan bữa nay sao ngồi im rồi sướng quá. Hả? Không còn nhiều thứ để học. Chưa dám nói. Chưa dám nói. Ok. Anyone else? You see how happy Joseph is. See, he goes around, he plays a little bit of this person, one with another, and so on. You know, he's picking his fun, his happiness, his happy moments. Now he's lying there, exhibiting his tummy to Medicine Master Buddha. Bây giờ nó sướng, nó ngồi đó, nó phành cái bụng ra để nó khoe với dược sư Phật. Hạnh phúc quá trời. So happy. That's what I call happiness. See? Bởi vì nó mà không hạnh phúc như vậy sao nó tới chùa được? If he cannot, he's not that happy, you can't bring him here to the temple. So, but eventually we teach him how to sit in full lotus for 4 hours. Từ từ mình sẽ dạy để ngồi trong kiết già 4 tiếng đồng hồ. I'm patient. Tôi rất là kiên nhẫn. Từ từ những cái sai lầm á, những cái quan điểm đó nó sai lầm cuộc đời mình tu như vậy, mình không biết, phải sửa từ từ thì mình thấy cái chỗ mà cái chỗ lệch lạc của cái pháp lý mình. Pháp lý Phật nó rất là chính xác, không bao giờ xài cái chữ gì mà thừa hết, hay mà sai hết. Thành ra lúc mà người ta thông dịch thời nay, ta dịch ra tiếng mà hạnh phúc này nọ đó, lo dịch tầm bậy, đó là đắc tội với Phật. Thành cẩn thận chuyện đó. Mình nói hạnh phúc mình giảng thì được, nhưng dịch ra hạnh phúc là nguy hiểm chứ sợ lắm. Tại mình nhìn mặt người ta mình giảng, thằng nhóc là hạnh phúc. Thành cẩn thận chuyện đó. Thành ít người mà dám dịch kinh như vậy đó. Không phải đi học ra cái bằng tiến sĩ là ngồi dịch kinh được đâu. Học cái bằng tiến sĩ là không nên dịch kinh nữa. Okay. Any final questions? Ai thắc mắc gì nữa không? No questions? Then we can stop here today. Không có thì mình sẽ ngừng lại ở đây. We do the transference. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pureland, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding the 3-fold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born in a land of utmost bliss. Nam mô Đa Chư Văn Sư Sư Li Vô Sa Na Mô Đa Chư
须弥菩萨，南无大智文殊师